vấn đề nguyên lý gì nữa. Bữa nay tôi nói tới vấn đề gọi là uy tín của một cá nhân, gọi là sự định hình thương hiệu của một cá nhân. Nhưng mà trước khi tôi nói về vấn đề đó, tôi sẽ nói về vấn đề gọi là sự năng động và gọi là sự ì ạch của một cái xã hội. Giống như Tổng thống Donald Trump vừa mới ra một cái điều luật, đó là giảm thuế thu nhập cá nhân cho những người thu nhập trung bình. Là chú Trump mà làm như vậy là chú Trump đã mắc phải một cái lỗi vô cùng lớn, là chú Trump phải đẩy mạnh những cái chương trình, những cái hiệp hội trước, rồi chú Trump mới giảm thuế sau. Nghĩa là vô hình chung khi mà chúng ta giảm thuế rồi đó, là người dân người ta sẽ mất cái động lực phấn đấu. Mà làm sao để cho người ta phấn đấu nữa là mình phải có những cái chương trình, những cái cuộc thi khởi nghiệp, hoặc là những cái hiệp hội khởi nghiệp. Là chú Trump nên những cái hiệp hội khởi nghiệp, là chú Trump nên đẩy mạnh cái phần đó trước khi chú Trump giảm thuế. Tức là đẩy cái phần kia rồi mới giảm thuế. Chứ bây giờ mà chú giảm thuế trước phải không, là vô hình chung trong vòng 10 năm tới cái xã hội của chú nó sẽ ì ạch giống như Việt Nam vậy đó. Là nước Mỹ sẽ chậm tiến bộ liền, sẽ chậm phát triển lại liền. Mình giảm thuế là nó chậm phát triển nha chú Trump. Ở đây là tôi tư vấn không phải là dành riêng cho nước Mỹ, mà dành cho tất cả những nước thuộc thế giới tư bản. Giảm thuế là nó phải đổ qua một cái hướng gì đó. Tức là ngày xưa mình dùng thuế để mà mình áp lực cho người ta chạy, cho người ta làm việc. Còn ngày nay mình không dùng thuế nữa, thuế chỉ là có hình thức thôi. Nhưng mà cái áp lực chủ yếu ở cái chỗ là phấn đấu của người ta là mình dùng những cái hiệp hội, những cái cuộc thi để lôi người ta vô đó. Thì mình phải đẩy những cái hiệp hội, những cái cuộc thi đó, nó song hành với cái chuyện giảm thuế. Chứ mình giảm thuế không là cái xã hội của các anh chị làm, nó sẽ xã hội của nước Mỹ là sẽ giống như ì ạch giống như Việt Nam luôn. Người Mỹ sẽ không bao giờ chấp nhận chuyện đó. Người Mỹ sẽ chống lại chính phủ chứ phải chơi đâu khi mà xã hội ì ạch đó. Bởi vì chú Trump nên đẩy cái phần kia trước, cái phần mà hiệp hội. Mà tôi biết cái là bên đất nước Mỹ là các hiệp hội phát triển rất là mạnh. Bây giờ mình lại đẩy cho nó mạnh thêm nữa, rồi sau đó mình mới giảm thuế. Tức là anh tham gia hiệp hội đi, toàn dân tham gia hiệp hội đi, toàn dân tham gia thi đua đi, thì lúc đó chính phủ mới giảm thuế. Còn nếu mà toàn dân không tham gia thi đua là chính phủ không giảm thuế đâu. Cái để nguyên vậy đó. Mình phải bắt buộc người ta tham gia, rồi nghĩ là anh tham gia thi đua, anh có thi đua rồi tôi mới giảm thuế. Còn anh mà không thi đua phải không, là tôi để nguyên. Và anh chọn cái nào? Tôi cho anh chọn hai con đường, một là giảm thuế, hai là thi đua, phải không? Còn nếu mà anh không tham gia gì trơn phải không, là tôi sẽ không bao giờ gọi là giảm thuế cho anh, tôi để nguyên vậy đó. Không? Tại vì sao? Tại vì một khi cái áp lực, ví như bây giờ tôi nói thiệt các anh chị đi, bữa nay các anh chị gánh 10 đồng thuế đi, bắt buộc các anh chị phải trả 10 đồng thuế, các anh chị sẽ làm việc được 100 đồng. Còn khi mà các anh chị phải chịu có 1 đồng thuế thôi, từ 10 đồng giảm xuống 1 đồng thôi, là các anh chị chỉ làm việc được có 10 đồng thôi. Vô hình chung cái xã hội Mỹ nó sẽ nghèo hơn ngày xưa. Nó sẽ nghèo hơn, nó đi chậm lại và nó nghèo hơn cái thời gian trước của thế giới tư bản. Tức là cái áp lực nó giảm xuống. Nhưng mà làm sao để áp lực giảm xuống mà xã hội vẫn có thể phát triển, đất nước vẫn có thể phát triển? Là nó ăn với cái mô hình hiệp hội và những cuộc thi. Mình phải bắt người ta vô trong đó thì mới được. Chứ chú Trump mà đơn phương mà giảm thuế phải không, là xã hội chú sẽ không bao giờ phát triển, và nó sẽ đi chậm lại liền. Và người dân thì người ta sẽ không quen với cái chuyện đó. Phải chi nhờ ở Việt Nam đi, họ đi chậm bao nhiêu năm nên tôi cải cách đó thì họ không làm được, họ chỉ làm được có 50% thôi. Còn bên nước Mỹ đi, họ đi nhanh bao nhiêu năm rồi bây giờ tự nhiên đi chậm lại, thì tôi thử hỏi cái chính phủ đó còn được lòng dân chúng đó không? Họ đi chậm lại chừng 2 năm thôi chú Trump, là sẽ có nội loạn luôn đó, chứ phải chơi đâu, phải không? Cái chuyện giảm thuế nó hết sức là quan trọng, tại vì cái đó là cái động lực để người ta phấn đấu. Mà nếu anh cắt cái động lực đó rồi đó, vì người ta dựa trên cái động lực gì, người ta phấn đấu như thế nào, cái động lực nào để cho người ta phấn đấu? Nếu không có động lực là xã hội không có chạy nha. Mà xã hội không chạy là đất nước không phát triển. Mà đất nước không phát triển, chính phủ nào mà làm cho đất nước không phát triển thì chính phủ đó chuẩn bị đi xuống biển mà ở đi, lên tàu đi vượt biên đi. Tại vì người ta sẽ lật đổ. Cái này tôi nói thật nha, chứ tôi không có ví dụ gì đâu đó, tôi nói thiệt á.
Nếu mà cứ làm cái cách đơn phương như là chính phủ Mỹ thôi không, như chú Trump thôi không, là hư liền, hư bột hư đường liền. Không, là coi chừng nằm mơ thấy ác mộng nữa chứ không phải chơi đâu, gối loạn nội bộ luôn á chứ không phải chơi đâu. Đồng ý, tôi nói thiệt với anh chị, giảm thế dân chúng rất là mừng, rất là vui, nhưng mà chỉ được nhất thời thôi, tại vì xã hội người ta sẽ đi chậm lại. Nếu mà xã hội người ta đi chậm lại rồi đó, là mọi tội lỗi người ta sẽ trút lên đầu chính phủ. Đó, tức là chú Trump làm như vậy là vô tình đã tạo điều kiện cho những cái thành phần chống đối, họ đang tìm thấy cái khe hở. Khe hở này là khe hở thời gian sẽ trả lời cho tất cả. Đồng ý, trong một giai đoạn nhất thời dân chúng rất là vui, nhưng mà về lâu về dài phải không, xã hội sẽ đi chậm lại. Đó, mình phải kéo họ qua bên kia, mình bắt buộc họ qua bên kia. Thì khi họ qua bên kia rồi họ không phấn đấu, xã hội có đi chậm lại, người ta không nói mình được, người ta không nói chính phủ được. Tại vì sao? Tại vì chính phủ đã tạo điều kiện, đã tạo mọi điều kiện để cho đất nước phát triển. Nhưng mà tại đất nước không phát triển là tại vì dân chúng không có phấn đấu. Sao anh đấu thừa tôi được, phải không? Trong khi tôi mở thi rồi cái tôi giảm thế, thì các anh chuyển qua các anh chị thi cử, không thi về dự án, thi về hiệp hội, mà các anh chị không chịu thi thì thôi, chứ bây giờ các anh chị đổ thừa tôi, đổ thừa làm sao? Mà nếu mà mình giảm thế không, mình không có những cái khác, phải không, là người ta sẽ đổ thừa lên, người ta sẽ đổ mọi tội lỗi lên đầu của mình. Người ta nói tại vì mình giảm thế thì đất nước mới không phát triển. Đó, tới lúc đó mình trả lời cái anh sao? Phải không? Còn mình mở ra cái vụ hiệp hội này, phải không, người ta sẽ nói cái câu đó, nhưng mà mình nói là tôi giảm thế và tôi đã có luôn cái phần hiệp hội, phải không, tôi cho thi, tức là tôi áp lực theo cái kiểu khác. Mà đất nước không phát triển là tại vì dân chúng người ta không thi, chứ không phải tại tôi, phải không? Còn chú Trump đánh cái nước cờ đó là rất rất là nguy hiểm, nó lộ quá nhiều nhược điểm. Mà ở đây tôi cũng nhắc nhở chung với những người trong thế giới tư bản, với những chính phủ tư bản đó, mình làm động tới cái chuyện thế, phải không, là rất là quan trọng nha. Tại vì một khi giảm thế là xã hội sẽ đi chậm lại liền, không, mình phải mở ra cái khác, chứ mình không làm càng một mặt như vậy được. Mình cắt thế, nghĩa là vô hình chung là áp lực ở đó 10 đồng đi, bây giờ chỉ còn con đồng thôi. Hồi đó 10 đồng làm được 100 đồng là còn dư 90 đồng nghe các anh chị. Còn bây giờ thế có 1 đồng thôi, áp lực có 1 đồng thôi, làm 10 đồng, vậy là còn có 9 đồng thôi. Các anh chị nghĩ đi, cái áp lực xã hội nó giảm xuống như vậy, phải không? Dân chúng người ta đó làm dư được 90 đồng, bây giờ dư được có 9 đồng thôi. Đó, bấy nhiêu đó là có chuyện được rồi đó, chứ khỏi nói gì chứ. Là mình phải thúc đẩy cái gì trước. Có thể là mình làm song hành luôn, nhưng chú Trâm bây giờ đây ông cắt giảm thế, bắt đầu dân chúng hứng khởi quá trời rồi, phải không? Mở khởi nghiệp rồi hứng khởi quá trời, bắt đầu mình đưa qua hiệp hội, mình đưa qua thi liền, mình áp xuống liền, phải không? Anh phải phấn đấu thôi, tức là tôi để đó anh không phấn đấu mà kệ anh, tôi mời anh tham gia thôi. Mà một khi anh không tham gia rồi đó, xã hội không phát triển, anh không có đổ thừa tôi được, tại vì tôi đã tạo mọi điều kiện, phải không? Cái này nó quan trọng lắm nha, chứ không phải là nó là dạng chuyện đùa đó. Những đất nước thuộc thế giới tư bản mà muốn mà làm đó, phải không, phải hết sức là cẩn thận. Tại vì nếu không là xã hội sẽ ì ạch liền, ì ạch trong vòng 30 giây. Thời gian thôi, các anh chị giảm thế trong vòng 5 năm thì các anh chị sẽ thấy được cái sự ì ạch của chế độ cộng sản. Nhưng mà làm sao để loại bỏ cái chuyện đó, thì tôi đã nói với các anh chị cái chuyện hồi nãy giờ đó, đó là các anh chị để loại bỏ cái chuyện đó. Và tôi cũng xin phép là tư vấn với chính phủ Mỹ và Tổng thống Donald Trump, cũng như những nước tư bản trên toàn thế giới, nên làm theo cái hướng này thì mới thành công được, chứ giảm thế không chưa thành công đâu. Không, mình không làm một phía, mình làm bất kỳ cái gì nhưng mình phải làm hai phía. Mình hiểu cái vấn đề đó, nghĩa là cái đó nó là áp lực để phát triển đất nước, để phát triển xã hội, phát triển con người. Thì khi mình cắt bớt cái áp lực đó rồi thì cái áp lực đó sẽ chuyển qua chỗ nào, cái đó mình phải nhận định rõ. Thấy không? Ví như bây giờ cái áp lực đó nó nằm bên thế đi, là đóng cho chính phủ, mà ngày nay chính phủ rất là giàu, chính phủ không cần tiền nữa, chính phủ không cần tiền của người dân nữa, thì cái áp lực đó nó sẽ chuyển về đâu, nó nằm ở cái chỗ nào, để cho người dân có thể phấn đấu phát triển, xã hội mới phát triển. Người dân mà không phấn đấu, không phát triển thì xã hội không bao giờ phát triển, phải không? Tại vì người dân là cái cốt yếu, là cái căn cơ của cái xã hội. Người dân không phát triển thì sao xã hội phát triển? Người dân ngày xưa thu nhập sau thế là 90 đồng, còn người dân ngày nay thu nhập sau thế còn có 9 đồng thôi, thì làm sao mà xã hội phát triển được,
phải không? Cái này là các anh chị phải nhận định rõ nha, cho để thôi làm tầm bậy là tôi nói thiệt luôn, các anh chị không thành công đâu. Vô hình chung là cái mô hình xã hội chủ nghĩa mới lại là cái mô hình không tưởng. Nếu mà tôi không nói cái chuyện này là cái mô hình xã hội chủ nghĩa mới lại là không tưởng, mặc dù nó rất là đẹp. Nhưng mà một khi các anh chị giảm thế xã hội, các anh chị là các anh chị lại nói là cái mô hình đó là không tưởng. Mà nó không phải là không tưởng, mà chính vì cái chỗ các anh chị chưa hiểu, các anh chị làm chỉ có một mặt thôi. Các anh chị thấy cắt giảm thế, tôi đồng ý với các anh chị là các anh chị có nhiều tiền để các anh chị có thể cắt giảm thế, nhưng mà cái đó chỉ là mới là một mặt thôi. Các anh chị cắt giảm cái áp lực xã hội, rồi các anh chị chuyển cái áp lực xã hội đó đi về đâu đó, cái đó mới là mặt thứ hai. Ở đây là mình dung hòa thôi nha, xã hội phải có áp lực thì mới phát triển, chứ mình không nên cắt gụi hết trơn, mình cắt cục hết trơn người xã hội phát triển làm sao. Giống như ở Việt Nam đi, các anh chị cắt cục hết trơn, cắt gụi hết trơn, người xã hội phát triển làm sao, phải không? Nó khó khăn lắm chứ không phải chơi đâu các anh chị. Thì đây sáng tôi mới đọc báo tôi mới thấy cái chuyện đó thôi, thì tôi cũng xin nhắc chung như vậy. Rồi mình tiếp tục mình nói tới vấn đề uy tín cá nhân. Chuyện uy tín cá nhân với lại là cái thương hiệu của mỗi cá nhân. Ví như tổng thống Trump á, là ông có cái kênh truyền hình để mà nói về cá nhân thôi, bởi vì người ta kêu mới gọi ông là một cái diễn viên hài. Còn tôi á là một nhà thơ. Ngoài cái chuyện chính trị, ngoài chuyện kinh tế, khoa học, công nghệ ra, văn hóa tôi vẫn là một nhà thơ. Tôi vẫn có thể hát rất là hay như một ca sĩ vậy thôi. Đó là thương hiệu cá nhân. Vì sao tôi mới tự đặt cái danh hiệu gọi là lãng tử miền Tây, là Western Lover đó. Đó là cái danh hiệu của tôi mà. Đó, và trên con đường mà xây dựng một cái thương hiệu cá nhân á, nó đòi hỏi với cái sự uy tín. Vì sao người ta lại soạn ra cái bài gọi là chúng ta khác biệt, chúng ta khác nhau? Là cái bài đó là của Trung Quốc soạn nha, và nó nói về cái tình bạn của tôi với những người bạn bè của tôi. Thì các anh chị cứ nghe thử thì các anh chị biết. Là như cái vụ ngày xưa đó, cái vụ mà tôi nói là giết chết gì của bạn tôi đó, rồi tôi đi tìm mấy bả đó, tôi ra tới nhà mấy bả ở ngoài Quế đó hàng vô cái vụ đó đó. Rồi người ta mới thấy gì, người ta mới viết cái bài chúng ta khác nhau đó. Tại vì ngày xưa cái anh đó là anh là người bình thường thôi, anh không có phải con cháu ông lớn, nên anh không cần phải gánh đất nước. Còn tôi là con cháu của ông lớn, buộc lòng tôi phải gánh đất nước đó. Thì con vua lại làm vua, thì làm vua là ngồi dưới gốc cây nè, đó vua đó. Đó rồi gánh đất nước, rồi tôi ra tôi mới trấn áp mấy bả. Nói chung mình cũng phải có tinh thần đồng đội đồng chí một chút xíu, chứ không lẽ gì, người ta bị vậy rồi mình đứng mình nhìn, trong khi bạn bè từng ngồi chung một bàn cà phê, từng ngủ chung một cái liều, anh em đi chung biết bao nhiêu cung đường. Đó là cái uy tín nghe các anh chị. Các anh chị đối xử với những người xung quanh các anh chị như thế nào để mà xây dựng nên cái uy tín như vậy? Ở đây mình làm không phải là mình mong cho người ta coi, mình làm ở những cái chuyện hết sức là bình thường, mình làm ngay khi mình còn trẻ, cho đến khi mình thành danh rồi người ta mới lật lại những cái chuyện đó, là từ họ xa xưa mình đã có uy tín rồi, và nó là định hình nên một cái thương hiệu của một cá nhân, phải không? Mà để làm một chính trị gia là các anh chị phải có thương hiệu riêng của mình. Giống như ông Justin Trudeau vậy đó, ông hay tập thể thao giác sáng vậy đó, ông là một võ sĩ đấm bốc. Tức là mình phải có cái thương hiệu riêng của mình. Từ cái chuyện nè, là mình nói về cái chuyện văn hóa thể thao, là mình cũng phải dính tới nha. Còn cái chuyện uy tín đạo đức là mình cũng phải có cái thương hiệu riêng của mình, không? Mà để bước lên trên vũ đài chính trị đó, là mình phải làm được mấy cái chuyện đó, những cái chuyện mà thiên hạ người ta không làm, phải không? Ai mà muốn lên làm vua đó, muốn lên làm chủ tịch nước đó, hoặc là nó tạm gọi là president đó, là phải trải qua những cái bài học đó. Thậm chí nè, bia rượu có thể uống nè, phải không? Uy tín đối với những người xung quanh như thế nào? Ở đây nó uy tín ở đây không phải là một bài học test đâu nha các anh chị, nó không phải là một bài học, mà nó là cuộc đời. Anh đối xử với những người xung quanh như thế nào, phải không? Anh đâu thể nào mà nói dạng như khê chỏng chỏng là được, mà anh đối xử như thế nào để cho thiên hạ người ta nhìn vô, người ta nói rằng cái người đó có uy tín.
Cái đó phải rõ ràng nha các anh chị. Giống như bây giờ tôi hứa đi nước ngoài đó, em tôi nãy mới điện cho tôi đó, gửi tiền cho tôi, nhưng mà tôi sẽ không có xài tiền đó, tại vì tôi nói là đi Tây Ban Nha, tôi phải đợi người Tây Ban Nha lại đây. Không, tôi xài tiền của nước Tây Ban Nha, tiền của nước Hàn Quốc tôi lấy rồi, bấy nhiêu đó là được rồi. Nhưng mà em tôi để tiền ở đây là để thống nhất cho mọi người. Tại vì sao? Để nói với chính phủ Việt Nam rằng thống nhất cho tôi đi, là ok đi. Vậy thôi thì tôi đã nói rồi, đã cho các cô em của ông Trịnh Công Sơn danh dự sau cùng của một người lính. Vậy là tôi với em tôi không cạnh tranh với mấy bà. Vậy thôi, cho bà một danh dự sau cùng. Tôi coi bà như một người lớn thôi. Tôi rất là tôn trọng bà. Cho tới lúc bà xua đàn em đi đánh tôi. Tôi biết đánh tôi đó, máu me đầy mình đó. Nhưng mà tôi biết rồi, nhưng mà tôi không nói. Tôi cũng vẫn rất là tôn trọng bà. Và tôi đi để mà tôi lập cái công ty mới, một cái sự nghiệp mới, rồi tôi rút em tôi đi. Tại vì tôi rất là tôn trọng bà. Tôi nghĩ rằng hồi ngày xưa tôi không biết tôi là cháu của ông Trần Văn Dào đâu, là uy tín cỡ đó đâu. Tôi nghĩ rằng ông Trịnh Công Sơn ông có cống hiến với đất nước, ông có cống hiến cho cách mạng, nên tôi rút đi để tôi nhường lại cho bà. Rồi bà muốn làm gì bà làm. Là tôi nhường cái nhà tỷ phú của ông Henry Lâm đó, là hiện tại cháu bà đang làm dâu tại đó, là tôi nhường lại cho bà, là tôi bỏ đi. Rồi cuối cùng mà cái mà tôi hài hước với mấy bà luôn, tôi tôn trọng mấy bà, rồi cho tới lúc mà mấy bà xua đàn em đi giết người thân của bạn bè tôi. Tức là mấy bà giết tôi không được, mấy bà tức quá, mấy bà qua giết cái bà kia là dì của ông anh mà tôi nói nãy với anh chị đó, mà ở đây tôi không đi tên ra nha. Đó. Và cái sự tôn trọng của tôi với mấy bà là mấy bà đổi lại cho tôi cái chuyện đó. Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị rằng mấy bà quýnh tôi có thể bỏ qua được, nhưng mà mấy bà vì cái chuyện của tôi mà người khác phải bỏ mạng tôi, thiệt sự với các anh chị là tôi rất chi là tôi thất vọng với mấy bà. Tại sao 2015 mấy bà đánh tôi, cho mãi tới 2017 tôi mới nói tới cái chuyện đó. Không? Tại vì anh em tôi rất là tôn trọng mấy bà, tôn trọng bác Trịnh Công Sơn, tại vì ông đã cống hiến một đời cho đất nước, không vợ không con. Xét vào cái đứa trẻ như tôi 25 tuổi hồi thời đó đó, thì tôi đã cống hiến cái gì cho đất nước? Tôi chưa cống hiến gì chứ. Mãi cho tới 2017, lúc đó tôi làm cố vấn trực tiếp cho chính phủ, tôi cải cách đất nước, lúc đó tôi mới chỉ vô mặt mấy bà tôi chửi. Là tại vì sao? Tại vì lúc đó tôi làm quyền chủ tịch nước rồi, thấy không? Chính trị trong nước tôi nắm hết rồi, một tay tôi cải cách mà. Lúc đó tôi mới có quyền nói tới cái chuyện đó. Còn nếu tôi là một người bình thường tôi sẽ không bao giờ nói tới cái chuyện đó, tôi không bao giờ chỉ vô mặt mấy bà đó. Tại vì sao? Tại vì anh của mấy bà quá, cống hiến quá trời nhiều cho đất nước. Tôi người bình thường sao tôi dám chửi mấy bà? Nhưng mà tôi chửi mấy bà là tôi là một tay gọi là cộm cán, rồi tôi cống hiến dữ hơn Trịnh Công Sơn, tôi mới dám nói với mấy bà. Đó, tôi ở đây sòng phẳng lắm. Thấy không? Mình đi sao? Mình thua người ta thì mình chịu, chứ mình không có được nói. Chứ đâu thể nào, này đâu phải là mình ra mình chuyển lộn là được đâu. Đó. Ở đây là mình tôn trọng lẫn nhau như những anh hùng. Còn mấy bả chơi này là tại vì tôi tôn trọng ông Trịnh Công Sơn. Tôi nghĩ ổng có lẽ là anh hùng nhưng mà ổng đã qua đời lâu rồi. Còn mấy bả thì mấy bả có tiếng tăm gì, phải không? Ở đây mình nói chuyện đơn giản thôi nha. Tức là từ cái chỗ đó đó nó mới hình thành nên cái uy tín của tôi. Tại sao chính phủ đưa tôi ra nước ngoài mà chính phủ không sợ tôi lật đổ? Tại vì sao? Tại vì tôi từng tôn trọng ông Trịnh Công Sơn như vậy thì đương nhiên tôi cũng tôn trọng chính phủ như vậy thôi. Không, cho tới ngày hôm nay là tôi được quyền nói thẳng với chính phủ, tôi được quyền gọi là chửi bới, được quyền ý kiến với chính phủ. Là tại vì sao? Tại vì tôi chứ mấy ổng, ông Nguyễn Xuân Phúc, ông Nguyễn Phú Trọng rồi đó, có cống hiến ngang ngửa nhau, tôi mới nói chuyện với mấy ổng. Chứ còn nếu tôi mà không có cống hiến như mấy ổng, không có cống hiến mà gọi là ngang ngửa với mấy ổng, tôi sẽ không bao giờ nói tới chuyện chính trị Việt Nam. Tại vì sao tôi lấy ý kiến với mấy ổng là nên chỉnh đốn hàng ngũ chuyện nhà, nên niêm phong lại cái này cái kia, là tại vì tôi nắm cái quyền chủ tịch nước. Khi mà tôi làm cố vấn với mấy ông đó là tôi với mấy ông ngang nhau, cống hiến ngang ngửa, nên tôi mới nói chuyện với mấy ông. Chứ tôi không phải dựa trên ông Cốc tôi Trần Văn Dào, hoặc là tôi dựa trên ba tôi Phan Văn Thái, tôi không cần làm chuyện đó. Mà tôi là Phan Minh Hải, phải là chính tôi làm được, tôi cống hiến rồi, tôi chỉnh đốn đất nước rồi, tôi mới nói tới những cái nhược điểm của mấy anh. Và tôi khuyên các anh chị làm một chính trị gia đó, trẻ mới nổi đó, các anh chị nên làm chuyện đó. Chứ các anh chị đừng có nghĩ xuyên tạc người ta.
là hay, không nên xuyên tạc người ta chỉ là cái bước sau cùng. Giống như tôi chửi chính phủ đi, là tôi chửi ra cái phần sau cùng. Khi mà tôi đã cống hiến ngang ngửa với ông Chủ tịch Hồ Chí Minh rồi, tôi đưa đất nước lên một cường quốc, thì tôi mới bắt đầu chửi lại những cái nhược điểm của chính phủ. Cái đó phải rõ nha, chứ không phải mình cứ chửi chính phủ là được, không được, không ai theo mình đâu. Nói thiệt, chừng nào mình có cống hiến đi, rồi mình mới lên tiếng. Nếu mà muốn tham gia vô chính trị, cái đó là sao? Cái đó là uy tín của một nhà lãnh đạo. Anh có tôn trọng người đi trước không? Không, nếu mà anh không tôn trọng người đi trước, giống như Tổng thống Trump đi, mà ông không tôn trọng ông Washington đi, thì ai tôn trọng ông? Cái cái này rõ nha các anh chị. Các anh chị phải hiểu rõ cái này mới được nha. Cái này là cái uy tín của nhà lãnh đạo hết sức là quan trọng nha. Không, nếu mà làm tầm bậy, cái nhà lãnh đạo không có uy tín là không lãnh đạo đất nước được đâu. Người ta sẽ không nghe, người ta không làm theo. Một mặt là các anh chị nè, đối xử với những người xung quanh. Cái mặt thứ hai là các anh chị có tôn trọng những người đi trước không? Thì người ta mới tôn các anh chị lên làm lãnh đạo, chứ tự nhiên khơi khơi ai mà đưa các anh chị lên làm lãnh đạo. Dạ thời mà mấy ổng đưa tôi làm cố vấn đó, là mấy ổng chưa bao giờ nói với tôi là dạng như là, mấy ổng chưa bao giờ nói với tôi là phải gọi là làm cái này cái kia, phải không? Cũng chưa bao giờ luôn. Tôi làm cố vấn vậy thôi đó. Và mấy ông lại coi cái thái độ của tôi là có muốn xử cái chuyện kia hay không. Cho đến khi tôi làm xong rồi, đất nước cải tổ rồi, tôi mới bắt đầu nói lại cái chuyện đó. Nghĩa là lúc đó tôi hơn ông Trịnh Công Sơn rồi, tôi cống hiến hơn ổng rồi, tôi mới vạch mặt mấy bà em của ông Trịnh Công Sơn ra. Chứ hồi trước đó là chưa bao giờ. Tôi biết đó, nhưng mà tôi không nói, tại vì tôi không có cống hiến gì cho đất nước này hết trơn, tôi không có quyền lên tiếng. Không, mà ngày hôm qua tôi nói với các anh chị, cái sự nghiệp của đất nước này, từng viên gạch, từng cây cầu, không, từng tấm ván là người dân góp công xây dựng nên. Mà tôi không có cống hiến gì cho người, tôi nói cái gì? Trong khi biết bao nhiêu người cống hiến ở đó, mà người ta còn làm thinh. Như ông Trần Văn Dạo đó, ba tôi một đời cống hiến đó, còn làm thinh kìa. Thì tôi nói cái gì? Không, chừng nào tôi có cống hiến đi, lúc đó tôi nói. Đó là lý do tại sao tôi cố vấn cho chính phủ, rồi tôi mới khui ra cái chuyện đó. Tôi mới dạy cho mấy bà một bài học, cho mấy bà cái K54 đó, giống vậy đó. Mà tôi xử tới cái độ mà chính phủ cũng không thể nào mà nói được tôi. Giống như em tôi đi, chưa vậy trời nó gửi cho tôi 500 đô, thì các anh chị nghĩ sao? Em của tôi mà, em của Phan Minh Hải này phải khác chứ đâu có giống em của mấy ông được, mấy anh mấy chú rồi đâu có giống được. Trời trời, tôi cũng không có vất vả gần mấy chục năm trời, anh chị nghĩ rồi sao? Từ hồi 2009 đi cho tới bây giờ là 10 năm mà còn gì. Là tôi không có bạn gái luôn nha, tôi chỉ chở đúng một mình anh đó thôi. Thì các anh chị nghĩ như sao? Tôi dạy công để mà tôi đào tạo nó, mà các anh chị nghĩ như sao mà nó không giống tôi thì nó giống ai? Hai anh em tôi giống thịt đó. Đó, cái đó là cái uy tín nha các anh chị. Mà nhà lãnh đạo đều không phải có uy tín. Chính vì cái chỗ uy tín đó, nó ăn như cái chỗ đạo đức. Thì các anh chị thấy tôi xử sự bộ không có đạo đức sao? Tức là cái chỗ uy tín của tôi đó, là mọi người mới thấy được như vậy. Là lúc mà tôi dở cái chuyện của mấy cô Trịnh ra là mọi người không nói được là tại sao? Tại vì tôi đã cống hiến quá nhiều cho đất nước, và tôi đang trong công cuộc cải tổ đất nước, xây dựng đất nước theo một cái trường phái mới. Nên tôi mới dở cái chuyện đó ra, và mọi người rất là sợ khi mà tôi đem cái chuyện đó ra tôi xử theo luật. Mấy ông sợ con nhiêu đó đó, chứ không có gì khác hết trơn. Không, nhưng mà tôi lại muốn nói với cả đất nước này biết rằng là đừng có làm cái kiểu đó. Đừng có sống dựa trên danh tiếng của người ta, một đời người ta cống hiến rồi bôi cho chét chấu lên đó. Các anh chị thấy em tôi không? Em tôi vẫn là một anh hùng. Tôi là một anh hùng là ghi nhận, nói vẫn là một anh hùng. Mình đào tạo em mình, thấy không? Phải để nó là chính nó, chứ mình không bao giờ che cho nó. Giống như bây giờ nó gửi tiền cho tôi có kêu nó đâu. Nó điện cho tôi, nó gửi tiền cho tôi, chứ tôi cần gì tôi phải kêu. Không, nghĩa là người ta tôn trọng mình tôn trọng người ta, người ta hiểu mình hiểu người ta. Đó, anh em tôi là vậy đó. Thấy không? Để thôi tôi nói các anh chị tưởng tôi là bóc phét, tôi chọi lựu đạn gì. Không có đâu các anh chị, lời tôi nói là sự thật, chưa bao giờ chọi lựu đạn, chưa bao giờ nói dốc các anh chị làm gì đâu. Rồi tiếp tục nói tới vấn đề uy tín đạo đức. Người ta quan tâm ở cái nhà lãnh đạo đầu tiên là phải có uy tín.
Đạo đức ở đây là cái phần mình tôn trọng trước sau, là những người đi trước và những người đi sau, mình tôn trọng những người lớn. Nhưng mà ở đây mình xét theo tầm tôi là người bình thường thì hồi đó tôi tôn trọng mấy bả là người bình thường, mà mấy bả em của ông Trịnh Công Sơn. Còn tôi con của ba tôi Phan Văn Thái chả có gì cả, cái nền nhà không có ở thì tôi lấy gì tôi nói chuyện. Cho đến khi tôi cải tổ đất nước xong rồi lúc đó tôi mới nói chuyện. Tại vì sao? Tại vì tôi là Phan Minh Hải mang đến cái trường phái chủ nghĩa xã hội mới, tôi nói chuyện với mấy bả được chưa? Rõ nha. Và hồi đó người ta nói với tôi là quyền chủ tịch nước, là tôi ngồi ngang với ông Trần Đại Quang lúc mà ông còn sống. Thì các anh chị nghĩ sao? Tôi nói chuyện với mấy bả được chưa? Chính vì như vậy tôi mới tôi khui ra đây không phải là để giết mấy bả, mà tôi khui ra đây là để chỉnh đốn hàng ngũ của đất nước. Đúng không? Chỉ khi nào mà các anh chị đưa nó ra ánh sáng rồi phải trong sạch thì mới vững mạnh các anh chị. Còn nếu mà không trong sạch phải không, là không bao giờ vững mạnh được đâu, tôi thề với các anh chị luôn. Tôi nói thiệt á, các anh chị nước các anh chị nên quan tâm cái vấn đề này. Cho dù nó cay đắng cỡ nào các anh chị cũng phải đưa ra. Xử hay không xử là cái chuyện đó nó khác, nhưng mà mình phải đưa ra cho toàn dân được biết. Không, thậm chí mình đưa cho cả thế giới biết luôn, để cho người ta phun nước miếng vô mặt người Việt Nam một lần. Một lần một thôi là khôn ra, khôn suốt đời luôn. Một lần một thôi. Cho dù mai mốt từ đây và mãi mãi trở về sau ai mà muốn lầy cái kiểu đó phải không, là người ta sẽ nhớ tới cái chuyện của tôi. Và sẽ không bao giờ có cái chuyện đó xảy ra thêm một lần nữa. Người dân thế giới người ta phun nước miếng vô mặt. Đó, tức là mình đắng, mình ngậm muối một lần thôi là mình tỉnh liền, chứ không có ăn nhầm cái gì hết trơn. Ở đây mình nói mà không phải là mình giết người ta nha, mình không cần làm chuyện đó. Cái bài học này là mình dạy cho dân tộc, cái tầm này là tầm mang tính dân tộc. Ra quốc tế, những cái nước nào mà có cái gì mà dơ dơ đó, những cái gì mà bí ẩn đó thì cứ bật mí cho thiên hạ người ta biết, người ta cười chơi vậy đó. Với bây giờ đây chú Trump muốn bật mí cái gì đó của nước Mỹ mà bí mật thiệt bí mật, giống như cái vụ 11 tháng 9 để cho thiên hạ người ta cười vô mặt nước Mỹ vậy đó. Một lần một thôi, bảo đảm luôn nước Mỹ sẽ rất là tự ái và sẽ tự chỉnh đốn hàng ngũ và sẽ trở thành một người anh hùng thực sự. Người ta đi lên văn minh là vậy đó. Nói không, trong sạch thì mới vững mạnh là một phần, với thứ hai nữa là mình dạy cho dân chúng, không lẽ giờ mình đứng ra mình dạy, phải không? Thì người ta sẽ đâu có nhớ. Mình sẽ đưa cho người ta cái ví dụ. Cái này là cái ví dụ thôi, chứ tôi xử mấy bả đằng tới ông nội tôi tự nhiên 2015 tôi bị quánh là tới 2018 tôi đi xử mấy bả, nghe nó chết. Sao hồi đó 2015 nó tôi không xử đi, tôi tại 2018 tôi xử. Buồn cười. Ở đây là mình đem ra để cho mọi người tỉnh hồn tỉnh vía, không cho thiên hạ cười chơi vậy đó, rồi khôn ra. Giống như bây giờ đây các anh chị học dở đi, tôi nói thiệt luôn á, mà ai mà chê các anh chị mà học ngu đi, là tôi bảo đảm cái đêm đó các anh chị thức trắng để mà học cho thuộc bài. Tôi chắc chắn chuyện đó, tôi nói thiệt. Bây giờ cái vụ này lu bu phải không, ai mà cười mấy Việt Nam lầy lậu đi, tôi bảo đảm từ đây trở về sau không bao giờ còn cái chuyện đó nữa. Chị nước là như vậy đó. Nhưng mà mình đem ra không phải là mình giết người ta, mình lại nói tới vấn đề công trạng, tức là lực ăn xá đó. Hồi đó tôi nói với chị cái vấn đề đó rồi, mình không nên giết người ta, mình phải để người ta ở đó và người ta làm cái ví dụ cho xã hội, chứ tại sao mình giết người ta là cái gì? Phải không? Không nên giết người, mình cứ bình thường vậy đó. Mình vừa được có mang tiếng đạo đức mà mình vừa có luôn cái ví dụ cho xã hội người ta tỉnh hồn tỉnh vía để mà phát triển đất nước. Đó. Đó, uy tín của một nhà lãnh đạo nha, hết sức là quan trọng nha. Từ những cái chuyện nhỏ nhất cho anh đi ăn một bữa cơm, anh có đạo đức không? Là từ cái chuyện mà anh ăn một bữa cơm. Ở đây tôi nói chuyện nha, ở đây những người tư bản thì họ sẽ xử khác. Họ ăn rồi họ không cần dọn, họ không cần làm gì hết. Cái đó không ai nói được họ. Tại vì sao? Tại vì họ giàu, họ trả tiền cho chuyện đó. Tôi ví như tôi làm phục vụ tôi dọn thôi, chứ làm sao tôi bắt lỗi họ được mấy chuyện đó. Nhưng mà cái chuyện quan trọng của những nhà lãnh đạo đó, giống như gì rồi là hình như là ông thủ tướng New Zealand hay gì đó, là ông làm đổ cà phê hay gì đó, ông thủ tướng New Zealand hay là của Australia gì tôi quên mất tiêu rồi, là ông làm đổ cà phê đó là ông tự lấy cây lau nhà ông dọn đó. Tại vì sao một nhà lãnh đạo phải làm chuyện đó? Tại vì sao? Tại vì mình là người của công chúng, mình là người của nhân dân, của người dân á, thấy không?
Nhà tư bản họ có thể cởi lên đầu người dân, chứ nhà lãnh đạo không bao giờ làm chuyện đó. Những người resident không có nên làm chuyện đó. Mà nếu anh muốn trở thành một resident, anh cũng đừng bao giờ làm chuyện đó. Những nhà tư bản họ làm đổ cà phê phải không, họ kêu quấy tờ ra là dọn, hoặc là quấy tờ quấy chị ra là dọn. Còn mình muốn trở thành một nhà lãnh đạo phải không, là tự mình sẽ dọn đó, chứ mình không bao giờ kêu quấy tờ quấy chị ra để mà dọn. Không, đó là những người resident đó, cái tầm của resident nằm ở chỗ đó. Rồi video clip này dài quá rồi, để tôi tắt đi rồi tôi nói tiếp tục vào video clip kế tiếp. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.